Chiến trường Đông Âu chứng kiến hàng loạt diễn biến mới. Nga dội tên lửa kinh hoàng khiến Kiev rung chuyển, gửi thông điệp đến phái đoàn hòa bình châu Phi. Cùng lúc đó, thành phố Kherson hứng liên hoàn pháo kích, làm ít nhất 23 người bị thương. Trong khi đó, Nga tuyên bố đánh chặn các đợt phản công, xóa sổ nhà máy UAV ở Ukraine. Về phía Kiev, quân đội nước này thừa nhận chật vật với không quân và pháo binh của Moscow. Giữa lúc đó, Tổng thống Putin nói không ra lệnh phá hủy Kiev vì nhiều lý do. Đồng thời khẳng định Nga không cần sử dụng hạt nhân dù vũ khí này đã sẵn sàng tại Belarus. Đáng chú ý, ông Putin thừa nhận cuộc chiến tại Ukraine là nằm ngoài tầm kiểm soát. Ở diễn biến khác, Tổng thống Mỹ tuyên bố sẵn sàng loại bỏ rào cản để Ukraine rộng đường bước vào NATO. Ông Stoltenberg khẳng định NATO vẫn là tổ chức khu vực, không vươn ra toàn cầu. Ngoại trưởng Mỹ Blinken nói sẽ thẳng thắn trong chuyến thăm Trung Quốc sắp tới. Tổng thống UAE nói đặt niềm tin vào ông Putin trong mối quan hệ với Nga, cùng nhiều thông tin xã hội đáng chú ý. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế, những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay. Giới chức Ukraine mới đây cho biết ít nhất 6 người trong đó có một trẻ em đã bị thương sau một cuộc tấn công bằng tên lửa nhắm vào thủ đô Kiev của Ukraine vào hôm 16 tháng 6. Theo Sky News, vụ việc diễn ra giữa lúc các nhà lãnh đạo châu Phi đang có chuyến thăm tại Kiev nhằm xây dựng niềm tin và triển vọng hòa bình giữa Nga và Ukraine. Cơ quan quản lý quân sự khu vực Kiev cho biết vụ không kích khiến 3 ngôi nhà bị phá hủy và 13 ngôi nhà khác bị hư hại nghiêm trọng. Văn phòng Tổng công tố Ukraine trước đó trong một tuyên bố cho biết một phụ nữ 82 tuổi đã bị thương, một người khác cũng là nạn nhân của vụ tấn công trong khi đang di chuyển trên đường bằng ô tô. Theo báo cáo sơ bộ từ phía Ukraine, quân đội nước này đã bắn hạ 12 tên lửa của Nga trong một cuộc không kích phối hợp, trong đó có 6 tên lửa siêu thanh Kinzhan. Cuộc tập kích diễn ra trong lúc các nhà lãnh đạo châu Phi tới Kiev để bàn về giải pháp hòa bình trong cuộc xung đột Nga-Ukraine. Còi báo động không kích đã vang lên khắp Kiev ngay khi phái đoàn châu Phi tới thành phố, và các nhà lãnh đạo được cho là đã phải trú ẩn ở hầm tránh bom. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba nói rằng ông Putin đã xây dựng lòng tin bằng cách phát động cuộc tấn công tên lửa lớn nhất vào Kiev trong nhiều năm, chính xác là trong chuyến thăm thủ đô Kiev của các nhà lãnh đạo châu Phi. Vụ tấn công tên lửa của Nga là một thông điệp gửi tới châu Phi rằng Moscow muốn có thêm xung đột chứ không phải hòa bình. Cùng lúc đó, theo CNN, hơn 20 người đã bị thương trong vụ pháo kích khổng lồ nhắm vào thành phố Kherson ở miền nam Ukraine. Andriy Yermak, chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết các cuộc không kích đã tấn công 3 khu vực khác nhau của thành phố, làm hư hại một cơ sở y tế và một trường mẫu giáo. Quan chức này còn cho hay có 3 trẻ em trong số 23 người bị thương và 3 người khác bị thương nặng. Đoạn video do Roman Brocko, người đứng đầu chính quyền quân sự thành phố Kherson, ghi lại cho thấy hậu quả kinh hoàng của trận không kích. Ở phía ngược lại, Trung tướng Igor Konashenkov, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga trong cuộc họp báo thường kỳ ngày 15 tháng 6 cho biết Moscow đã dùng vũ khí tầm xa chính xác cao tấn công các cơ sở sản xuất UAV ở Ukraine. Ông nói thêm, lực lượng phòng không Nga cũng đánh chặn 5 pháo phản lực HIMARS do Mỹ cung cấp cho Kiev, đồng thời bắn hạ 2 tiêm kích Su-27 và 25 UAV tấn công của Ukraine. Lực lượng Nga tuyên bố đã đẩy lùi nhiều đợt phản công của Ukraine, khiến đối phương tổn thất xe tăng, thiết giáp, lựu pháo và nhiều thiết bị khác. Mặt khác, TASS đưa tin một thông báo của Bộ Quốc phòng Nga công bố hôm nay 16 tháng 6 cho biết hơn 10.000 quân nhân đã được nhận tiền thưởng vì phá hủy hoặc thu giữ thiết bị quân sự của đối phương kể từ khi tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt. Giữa lúc đó, quân đội Ukraine vẫn đang tiếp tục đẩy mạnh tiến công ở các mặt trận miền Nam và miền Đông đất nước. Tuy nhiên, các cuộc không kích và pháo kích của Nga hiện là những trở ngại chính mà lực lượng Kiev đang phải đối mặt, một sĩ quan quân đội cấp cao của Ukraine nói với CNN gần chiến tuyến. Không quân Nga hoạt động theo từng đợt, liên tục và hầu như suốt cả ngày với sự hỗ trợ của trực thăng hoặc máy bay. Một phó tiểu đoàn trưởng có biệt danh Spas thuộc đơn vị phòng thủ lãnh thổ riêng biệt nói với CNN trong một cuộc phỏng vấn hôm 16 tháng 6.
Spats cũng cho rằng pháo binh của Nga đã làm chậm bước tiến của binh sĩ Ukraine, thậm chí là khiến các cuộc phản công trở nên khó khăn hơn. Tuy nhiên, theo Spats, bất chấp những thách thức đối trên, các lực lượng Ukraine đang nỗ lực khắc phục những vấn đề này. Hoạt động theo từng nhóm nhỏ và sử dụng tất cả các chiến thuật và kinh nghiệm của mình, chúng tôi đang tiến lên theo, đánh bật kẻ thù ra khỏi các vị trí để giành lại lãnh thổ. Đối phương đã rất hoảng loạn và bắt đầu đưa quân dự bị vào chiến trường, Spats nói. Trong khi đó, Tổng thống Vladimir Putin trong bài phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg hôm 16 tháng 6 khẳng định quân đội Nga đã có thể phá hủy một phần trung tâm thủ đô Kiev của Ukraine. Tuy nhiên, Moscow đã không làm như vậy vì nhiều lý do. Theo Reuters, nhà lãnh đạo Nga đã không nêu cụ thể về các lý do trong tuyên bố của mình. Thay vào đó, Tổng thống Putin cho rằng các cuộc tấn công vào các vùng lãnh thổ biên giới của Nga là một nỗ lực nhằm đánh lạc hướng lực lượng Moscow khỏi các mặt trận khác. Những nỗ lực nhằm gây thiệt hại cho Điện Kremlin, dinh tổng thống, các cuộc tấn công vào tỉnh biên giới Belgorod cũng như các khu vực lân cận, tất cả chỉ là một nỗ lực nhằm kích động Nga thực hiện các hành động trả đũa mạnh mẽ hơn. Ông Putin nói, nếu lực lượng Moscow đã có thể phá hủy 5 tổ hợp phòng thủ tên lửa Patriot gần Kiev, thì chúng tôi có thể dễ dàng phá hủy bất kỳ tòa nhà nào ở trung tâm Kiev. Nhưng chúng tôi không làm điều này vì một số lý do, Tổng thống Nga cho biết. Cũng trong bài phát biểu tại phiên họp toàn thể của Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg, Tổng thống Putin cho biết các tên lửa mang đầu đạn hạt nhân đầu tiên đã được chuyển đến Belarus, quá trình vận chuyển sẽ tiếp tục và hoàn tất vào cuối năm nay. Ông Putin đồng thời cho rằng, về mặt lý thuyết, Nga có thể sử dụng vũ khí hạt nhân nếu có bất kỳ mối đe dọa đối với sự toàn vẹn lãnh thổ hoặc sự tồn tại của mình, nhưng Moscow không cần phải làm như vậy. Vũ khí hạt nhân đã được tạo ra để đảm bảo an ninh và sự tồn tại của nhà nước Nga theo nghĩa rộng nhất của từ này, nhưng chúng tôi không cần sử dụng chúng, ông Putin nói. Thứ nhất, càng nhiều về vũ khí này, khả năng sử dụng chúng càng giảm. Và thứ hai, số đầu đạn hạt nhân mà chúng tôi sở hữu nhiều hơn số lượng mà các nước NATO có. Họ biết điều đó và đã cố gắng thuyết phục chúng tôi đàm phán về cắt giảm, hạn chế việc sở hữu các loại vũ khí hạt nhân. Mặc dù đã tuyên bố sáp nhập bán đảo Crimea vào Nga kể từ năm 2014 và ủng hộ lực lượng ly khai thân Nga ở Donetsk, nhưng Tổng thống Putin cho rằng cuộc xung đột tại Ukraine là nằm ngoài tầm kiểm soát của mình. Tiếp tục phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế ở Saint Petersburg, Tổng thống Vladimir Putin nói, cuộc chiến đã và đang diễn ra tại Ukraine là do chính chế độ Kiev khởi động, với sự hỗ trợ của các đồng minh phương Tây kể từ năm 2014. Họ đã đánh bom ở Donbass và đó là mồi lửa châm ngòi cho cuộc xung đột hiện nay. Ông Putin nói, tôi buộc phải sử dụng lực lượng vũ trang theo yêu cầu của chính quyền vùng Donetsk nhằm ngăn chặn Kiev tiếp diễn các hoạt động tương tự. Tổng thống Nga tiếp tục, các nước phương Tây đã liên tục dốc lực đánh bại Nga về mặt chiến thuật trên thực địa. Tuy nhiên, theo Putin, Kiev hiện chưa đạt được bất kỳ thành công nào trên chiến trường và ông chắc chắn rằng chiến trường Ukraine sẽ là tử địa của các thiết bị quân sự đến từ phương Tây. Mặt khác, sau vụ vỡ đập thủy điện Kakhovka trên sông Dnipro vào tuần trước, hồ chứa cung cấp nước cho các bể làm mát của nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu, Zaporizhzhia liên kề, gần như cạn trơ đáy vào hôm 16 tháng 6. Cụ thể, các quan chức cho biết, các bể làm mát của nhà máy hạt nhân Zaporizhzhia mà Nga đang kiểm soát có thể được bổ sung bằng cách sử dụng các giếng nước nằm sâu dưới lòng đất. Người đứng đầu cơ quan năng lượng nguyên tử của Liên Hợp Quốc IAEA hôm 15 tháng 6 cho biết, cơ sở này có thể hoạt động an toàn trong một thời gian, trong khi 6 lò phản ứng của Zaporizhzhia hiện đang ngừng hoạt động. Đoạn video do Reuters đăng tải được ghi lại từ thành phố Nikopol của Ukraine, nơi thường xuyên bị lực lượng Nga phục kích. Hồ chứa nước cạn kiệt cũng làm dấy lên lo ngại về việc Ukraine sẽ phải đối mặt với các vấn đề sinh thái, cũng như ảnh hưởng đến ngành nông nghiệp ở nước này. Các lực lượng Nga đã giành quyền kiểm soát cả nhà máy điện hạt nhân và đập thủy điện Kakhovka ngay sau khi Tổng thống Vladimir Putin đưa quân vào Ukraine vào ngày 24 tháng 2 năm ngoái. Con đập, một phần của nhà máy thủy điện Kakhovka, đã bị vỡ vào rạng sáng ngày 6 tháng 6, khiến hàng tỷ khối nước lan tràn, gây lũ lụt ở một vùng rộng lớn tại miền nam Ukraine. Theo Reuters, hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân gây ra vụ việc, mặc dù các nhà địa chấn học Na Uy và các vệ tinh của Hoa Kỳ đã thu được hình ảnh giống như một vụ nổ. Ukraine và Nga đổ lỗi cho nhau về việc đánh sập con đập. Theo các nguồn thạo tin nói với CNN, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẵn sàng loại bỏ rào cản lớn để Ukraine có được tư cách thành viên trong tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sau cuộc chiến tại nước này. Theo nguồn tin, ông Biden sẽ hoan nghênh việc gỡ bỏ kế hoạch hành động thành viên MAB đối với lộ trình gia nhập Liên minh quân sự của Ukraine. MAB yêu cầu các quốc gia ứng cử viên thực hiện những cải cách về dân chủ và quân sự, với sự tư vấn và hỗ trợ của NATO. Bằng cách loại bỏ rào cản này, Ukraine chỉ cần tiến hành một số điều chỉnh ủng hộ dân chủ
Và bất cứ thời điểm nào sau đó, các thành viên NATO cũng có thể nhất trí chào đón Kiev gia nhập tổ chức. Nguồn tin cho biết, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã âm thầm đề xuất ý tưởng trên và thảo luận với Tổng thống Biden tại Washington hồi đầu tuần này. Tuyên bố chính thức về bỏ qua MAB nhiều khả năng sẽ được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh NATO ở thủ đô Vilnius của Litva trong tháng tới. Theo nguồn tin, Tổng thống Mỹ rất quan tâm việc tìm ra một đề xuất cụ thể để có được sự ủng hộ của các đồng minh còn lại, sẽ báo hiệu cho Ukraine rằng họ đang đạt được tiến bộ trong việc trở thành thành viên. Gần đây, Tổng thư ký Stoltenberg nói với tờ USA Today rằng ông nhận thấy vô nghĩa khi tổ chức hội nghị mà không phát một tín hiệu rõ ràng rằng Ukraine rồi cũng sẽ trở thành thành viên của NATO. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trước đó thừa nhận ông hiểu rằng đất nước của ông không thể trở thành thành viên của NATO khi đang vướng vào xung đột. Trong khi đó, theo Reuters, Bộ trưởng Quốc phòng của các nước thành viên Liên minh Bắc Đại Tây Dương NATO hôm 16 tháng 6 đã tham gia ngày đàm phán thứ hai tại Brussels của Bỉ, nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh của khối diễn ra vào tháng 7 tới tại Vilnius, Litva. Cuộc họp chủ yếu thảo luận về các vấn đề an ninh và hỗ trợ cho Ukraine. Phát biểu mở đầu cuộc họp, Tổng thư ký Jens Stoltenberg bày tỏ kỳ vọng các nhà lãnh đạo sẽ thảo luận về việc thúc đẩy nguồn cung đạn dược cho Kiev và cam kết tăng chi tiêu quốc phòng. Theo các quan chức Mỹ và châu Âu, họ cũng sẽ xem xét cách thức tối ưu nhất trong việc đảm bảo an ninh cho Ukraine, cho đến khi nước này có thể gia nhập liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu. Cùng lúc đó, theo Reuters đưa tin, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, ông Jens Stoltenberg, mới đây khẳng định liên minh này sẽ vẫn là một tổ chức khu vực của Bắc Mỹ và châu Âu, đồng thời nhấn mạnh việc hợp tác với các nước châu Á là điều rất có giá trị. Phát biểu tại cuộc họp báo một ngày trước cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng NATO diễn ra tại Brussels trong 2 ngày, 15 và 16 tháng 6, ông Stoltenberg cho biết, với tư cách là một liên minh khu vực, NATO sẽ không tìm cách mở rộng trở thành một tổ chức toàn cầu. NATO là một liên minh của Bắc Mỹ và châu Âu và sẽ vẫn là một liên minh khu vực. Việc biến NATO thành một tổ chức toàn cầu với các thành viên, chẳng hạn từ châu Á, không phải là mục tiêu hướng đến của liên minh, nhà lãnh đạo NATO nói. Tuy nhiên, ông Stoltenberg cho biết, NATO đánh giá cao việc hợp tác với các đối tác châu Á. NATO là một liên minh phòng thủ. Với tư cách đó, chúng tôi thấy giá trị mạnh mẽ trong việc tăng cường quan hệ với các đối tác Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương của chúng tôi, ông Stoltenberg cho hay. Mặt khác, Reuters dẫn lời Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken hôm 16 tháng 6 cho biết ông sẽ nói chuyện một cách thẳng thắn với Bắc Kinh về những quan ngại rất thực tế trong một loạt vấn đề trong chuyến công du Trung Quốc vào tuần tới. Theo nhà ngoại giao Mỹ, trọng tâm trong chuyến thăm sẽ là thiết lập lại các kênh liên lạc để giải quyết những nhận thức sai lầm và ngăn chặn chính toán sai lầm, đồng thời bảo đảm sự cạnh tranh giữa Mỹ và Trung Quốc không biến thành xung đột. Các nguồn tin cho biết Ngoại trưởng Blinken sẽ có các cuộc họp tại Trung Quốc vào ngày 18-19 tháng 6 và có thể gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Ông Blinken được biết là quan chức chính phủ cấp cao nhất của Hoa Kỳ đến thăm Trung Quốc kể từ khi Tổng thống Biden nhậm chức vào tháng 1 năm 2021. Trong khi đó, tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 16 tháng 6, Phát ngôn viên Uông Văn Bân nhắc đến chuyến thăm Bắc Kinh sắp tới của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken. Ông Uông khẳng định Trung Quốc luôn để mở cánh cửa đối thoại với Mỹ. Ông cũng nhấn mạnh quan hệ giữa hai siêu cường phải phát triển dựa trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau. Trước đó, Reuters hôm 14 tháng 6 đưa tin các quan chức Mỹ nói Washington không mong đợi có đột phá về ngoại giao sau chuyến thăm của Ngoại trưởng Blinken đến Bắc Kinh cuối tuần này. Dù vậy, Mỹ hy vọng duy trì các kênh liên lạc cấp cao với Trung Quốc để quản trị những điểm khác biệt, tránh mâu thuẫn leo thang. Ở diễn biến khác, Tổng thống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE Sheikh Mohammed trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Nga, ông Vladimir Putin hôm 16 tháng 6 cho biết, Riyadh mong muốn tăng cường quan hệ với Moscow. Tôi rất vinh hạnh khi có mặt ở đây hôm nay. Đất nước tôi mong muốn thắt chặt quan hệ với Nga và tôi hoàn toàn đặt niềm tin vào Ngài để có được điều đó. Ông Sheikh Mohammed nói với Tổng thống Putin bên lề một diễn đàn ở thành phố Saint Petersburg của Nga. UAE sẽ tiếp tục hỗ trợ tất cả các nỗ lực nhằm đạt được giải pháp chính trị thông qua đối thoại và ngoại giao, hướng tới hòa bình và ổn định toàn cầu. Ông Sheikh Mohammed viết trên Twitter sau cuộc họp. Theo Reuters, ông Putin trước đó đã gửi lời cảm ơn đến nhà lãnh đạo UAE về những nỗ lực trong nhằm trao trả tự do cho các tù nhân bị bắt trong xung đột ở Ukraine. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cho đến nay vẫn từ chối đứng về phía các quốc gia phương Tây khi chưa thực hiện các lệnh cấm vận đối với Moscow. Thay vào đó, cường quốc kinh tế Trung Đông để tìm cách duy trì điều mà họ gọi là quan điểm trung lập trong cuộc xung đột tại Đông Âu. Bà Erasmia Promana, đại diện cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn ở Hy Lạp,
hôm 15 tháng 6 cho biết tình huống rất hỗn loạn bên trong nơi trú ẩn tạm thời của hàng trăm người tị nạn được giải cứu sau thảm họa chìm tàu. Bà Romana chia sẻ, những người sống sót đang cực kỳ đau khổ. Họ mong mỏi biết tin về những người thân mất tích, cũng như tìm cách thông báo tình hình cho gia đình ở quê nhà. Theo bà Romana, những người di cư này sẽ được đưa tới thủ đô Athens của Hy Lạp để đăng ký và có thể làm đơn xin tị nạn. Bà nói thêm, những hành trình di cư nguy hiểm sẽ không kết thúc và những người di cư sẽ luôn tìm cách thoát khỏi bạo lực, đói nghèo và đàn áp, ngay cả khi điều đó có nghĩa là cần phải dấn thân vào những hành trình sinh tử trên biển. Liên Hợp Quốc đã ghi nhận hơn 20.000 trường hợp tử vong và mất tích ở trung tâm Địa Trung Hải kể từ năm 2014 đến nay, khiến khu vực trở thành điểm di cư nguy hiểm nhất thế giới. Một ủy ban đặc biệt của Quốc hội Anh ngày 15 tháng 6 công bố báo cáo kết luận cựu Thủ tướng Anh Boris Johnson nên rời Quốc hội ngay lập tức khi ông cố tình dẫn dắt sai lệch các nhà lập pháp về những bữa tiệc tại văn phòng Thủ tướng, vi phạm quy định phong tỏa chống Covid-19 do chính phủ của ông khi đó đặt ra. Trong báo cáo dài hơn 100 trang, Ủy ban cho biết ông Johnson đã cố tình đánh lừa Quốc hội nhiều lần khi trả lời câu hỏi về những cuộc tụ họp ở phố Downing trong thời gian phong tỏa. Ủy ban cũng cáo buộc ông Johnson đồng lõa trong một chiến dịch lạm dụng quyền lực và cố gắng đe dọa. Ông Johnson, một trong những chính trị gia nổi tiếng và gây chia rẽ nhất nước Anh, đã phản bác lại báo cáo, tái khẳng định bản thân vô tội. Ông chỉ trích bản báo cáo là dối trá và vô nghĩa, đồng thời cáo buộc các thành viên ủy ban tiến hành cuộc trả đũa chính trị chống lại ông. Một số thông tin xã hội đáng chú ý. Hãng tin Reuters trích dẫn phát biểu của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm 16 tháng 6 cho biết Paris sẽ đầu tư 200 triệu euro, tương đương 218,78 triệu đô la Mỹ để thúc đẩy sản xuất nhiên liệu hàng không bền vững SAF, được xem là một phần của các giải pháp xanh giúp giảm phát thải trong ngành hàng không của Pháp và châu Âu. Tổng thống Pháp đã đưa ra thông báo nói trên trong chuyến thăm cơ sở của Tập đoàn Hàng không và Vũ trụ Safran tại Villaroche, Paris, và trước thềm triển lãm hàng không Paris diễn ra vào tuần tới. Theo đó, 200 triệu euro nhằm hỗ trợ cho việc xây dựng một nhà máy sản xuất nhiên liệu hàng không bền vững ở vùng Lac, phía tây nam nước Pháp. Ngành hàng không được xem là một trong những lĩnh vực khó giảm phát thải nhất và những nỗ lực làm sạch bầu trời đã được thực hiện trong hơn một thập kỷ qua. Với mục tiêu không phát thải ròng kể từ năm 2021 đến năm 2050, việc sử dụng nhiên liệu hàng không bền vững đến nay được xem là giải pháp chính và chiếm 0,1% mức tiêu thụ nhiên liệu của các hãng hàng không. Các nguồn tin của Reuters cho biết 9 công dân Ai Cập đã bị bắt liên quan đến vụ đắm tàu chở người di cư ở ngoài khơi Hy Lạp. Theo Reuters, các nghi phạm được đưa đến văn phòng lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp ở thành phố Kalamata vào hôm 15 tháng 6. Giới chức cho biết ít nhất 79 người tử nạn trong thảm kịch chìm tàu và 104 người sống sót được đưa tới thành phố Kalamata. Số người tử vong dự kiến sẽ tăng lên vì hàng trăm người vẫn đang mất tích. Các báo cáo ban đầu cho biết có tới 750 người đã chen chúc chật cứng trên thuyền đánh cá khi nó bị lật và chìm vào sáng 14 tháng 6 ở vùng nước sâu, cách bờ biển Hy Lạp khoảng 80 km. Truyền thông địa phương đưa tin con tàu khởi hành từ Ai Cập và dừng lại ở cảng Tobruk của Libya trước khi lên đường đến Ý. Các nhà tâm lý học đang điều trị cho những người sống sót ở Kalamata, nơi nhiều người vẫn bị sốc nặng. Nhà tâm lý học Angeliki Taula cho biết tất cả diễn ra quá nhanh và họ vẫn chưa hiểu được bản thân đã được cứu sống. Họ cảm thấy chân vẫn chìm trong nước và nói rằng mình sắp chết. Một phụ nữ liên tục khóc và muốn gọi điện cho mẹ vì nghĩ rằng cô không qua khỏi. Lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp cho biết hoạt động tìm kiếm sẽ tiếp tục trong thời gian cần thiết. Một người đàn ông ở Syria hôm 16 tháng 6 đã tìm thấy em trai trong số những nạn nhân sống sót sau vụ đắm tàu ở Hy Lạp. Cả hai không kìm được nước mắt trong khoảnh khắc gặp lại nhau. Ông Fadi đi tới Hy Lạp từ Hà Lan để ôm người em trai 18 tuổi Mohammed qua hàng rào ở cảng Kalamata, nơi những người sống sót đang được chăm sóc và theo dõi. Người em cũng tỏ ra rất xúc động, cho biết đã 2 năm qua không gặp anh trai. Họ không ngờ sẽ đoàn tụ trong hoàn cảnh như thế này. Ở Kalamata, rất nhiều người khác đang mong ngóng tìm lại người thân trong vụ đắm tàu. Ít nhất 79 người di cư đã thiệt mạng trong vụ việc ở ngoài khơi bờ biển Hy Lạp. Hàng trăm người khác vẫn đang mất tích. Sự mất tích của một phụ nữ Argentina ở phía đông bắc đất nước đã khiến hàng trăm người dân xuống đường hôm 14 tháng 6. Người mất tích là bà Cecilia Malena Strzyzowski, 28 tuổi, được nhìn thấy lần cuối cùng vào hôm 1 tháng 6. Theo CNN, dì của nạn nhân cho biết lần cuối cùng nhìn thấy Cecilia là khi cháu gái đang lên xe của người bạn đời để về nhà bố mẹ anh ta. Hiện 7 người đã bị bắt khi cơ quan điều tra nghi ngờ đây là vụ án mạng. Vụ mất tích khiến hàng trăm người xuống đường với biểu ngữ và nến để yêu cầu công lý được thực thi và bày tỏ sự chia sẻ tới gia đình nạn nhân.
Những hình ảnh này cho thấy hậu quả vụ lở đá lớn tại một ngọn núi thuộc khu đô thị Brienz, bang Graubünden, miền đông Thụy Sĩ, nơi dự kiến sẽ có một vụ lở đá lớn khác trong những ngày tới. Tối 15 tháng 6, những tảng đá liên tục rơi xuống kèm theo âm thanh lớn. Theo hãng truyền thông RTS của Thụy Sĩ, trận lở đá cắt đứt một tuyến đường dưới núi. Chính quyền đã sơ tán cho 84 cư dân rời khỏi ngôi làng miền núi nhỏ bé cách đây hơn một tháng vì lo ngại làng bị chôn vùi nếu sườn núi vỡ ra. Chính quyền địa phương cho biết vùng núi Brienz đang gặp rủi ro khi 2,6 triệu mét khối đá có thể sớm sụp đổ, chôn vùi những ngôi nhà cổ kính bên dưới. Giới chức Thụy Sĩ cảnh báo biến đổi khí hậu khiến nước này có nguy cơ gặp phải các mối nguy hiểm tự nhiên ngày càng tăng, bao gồm gia tăng xói mòn do nhiệt độ cao hơn. Sau khi bão Biparjoy đổ bộ vùng duyên hải miền Tây Ấn Độ hôm 15 tháng 6, gió lớn đã dẫn tới hỏa hoạn ở một kho dự trữ than khổng lồ tại bến cảng thuộc bang Gujarat. Video trên mạng xã hội cho thấy ngọn lửa bùng lên dữ dội ở cảng Otkha vào tối 15 tháng 6, ngay khi cơn bão đổ bộ. Ít nhất 2 người thiệt mạng ở Gujarat do bị nước lũ cuốn trôi. Cục Khí tượng Ấn Độ cho biết bão đã suy yếu từ sáng ngày 16 tháng 6, sức gió giảm từ 105 xuống còn 85 km/h. Mưa lớn dự kiến tiếp tục trút xuống đến thứ Bảy hôm nay. Cơn bão đã làm bật gốc hàng trăm cây cối và làm hư hại cơ sở hạ tầng các địa phương miền Tây Ấn Độ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.